Southtown, một thành phố tràn ngập các hoạt động công nghiệp, và hơn hết chính là việc nổi tiếng với cuộc sống về đêm đầy sôi động, với những trận đánh nhau đầy thú vị diễn ra trong nội bộ thành phố. Bởi vì về cơ bản, đó chính là lối sống tạo nên thương hiệu của Southtown. Chiến đấu đã không còn là một sở thích mà đã trở thành một cách sống, một cách để tồn tại trong thị trấn đã trở nên điên loạn này. Ngay cả khi bạn chọn cho mình những con đường khác, thì đích đến sớm muộn gì cũng dẫn bạn tới đấu trường mà thôi. Tóm lại, điều này phản ánh bản chất bạo lực của dân cư Southtown. Tuy nhiên, điều này càng rõ ràng hơn kể từ khi có sự xuất hiện của một gã đàn ông bí ẩn có tên là Geese Howard. Geese Howard sớm khẳng định vị thế của mình là người đàn ông quyền lực nhất Southtown. Nhờ vào các công việc phi pháp như buôn bán súng và ma túy, tài sản cá nhân của hắn đã vượt xa so với trí tưởng tượng của cư dân, thậm chí còn vượt xa ngài thị trưởng Southtown. Mặc dù bản thân hắn không phải thị trưởng, nhưng hắn đã nhúng tay vào chính sách Southtown bằng cách thực hiện tham nhũng và đem đến nỗi sợ hãi cho người dân. Hắn bành trướng quyền lực đến nỗi cảnh sát chỉ có thể trương mắt làm ngơ mà không thể đụng đến hắn. Các viên cảnh sát không chỉ được trả một khoản kết xù nhằm giữ mồm giữ miệng, mà họ còn lo sợ cho chính mạng sống của bản thân nếu đụng chạm đến hắn. Và người dân Southtown cũng không khác gì. Vậy nên, không ai có thể ngăn chặn các hành vi phi pháp của gã Geese này. Cho dù có bất cứ cá nhân nào cố gắng chống trả, thì ngay lập tức sẽ bị đàn em của Geese xử lý ngăn chặn. Nhưng không vì thế mà Geese cần có một đội bảo vệ cho tính mạng bản thân, vì hắn vốn dĩ là một cao thủ trong trường phái võ thuật Bát Cực Thánh Quyền, với sức mạnh khủng khiếp đến nỗi không ai có thể sống sót trở về sau khi đối đầu với hắn. Không chỉ địa vị, quyền lực, mà ngay cả sức mạnh cũng vô cùng đáng nể. Thế nên, Geese đã thống trị cả Southtown bằng nắm đấm sắt. Tuy nhiên, nhằm để yên tâm và trừ khử trước bất kỳ mầm mống có ý định phản đối, Geese đã tạo nên giải đấu King of Fighters, một giải đấu mà tất cả võ sĩ cùng tham gia để xem ai là kẻ mạnh nhất và là người có quyền thách đấu với Geese trong trận tranh chấp vô địch. Tuy nhiên, không có ai đủ khả năng để tiếp cận với Geese vì bên cạnh hắn có vệ sĩ đắc lực, chính là Billy Kane, người Anh quốc. Kỹ năng sử dụng côn tam khúc là vô cùng đáng nể, không một kẻ thách thức nào có thể chiến thắng Billy. Đó là lý do tại sao Geese chưa bao giờ cần phải chiến đấu với bất kỳ ai. Thế nhưng, đến ngày định mệnh đó, đến kỳ tổ chức giải đấu mới với những ứng cử viên mới tham gia. Thế nhưng, lần này có sự xuất hiện của một cặp anh em, Terry Boga và Andy Boga, với ý định lật đổ ách thống trị của Geese. Và lý do đằng sau chính là việc Jeff Boga, cha của cặp anh em, là một bậc thầy Bát Cực Thánh Quyền vĩ đại và là một môn đồ giỏi giang và mạnh hơn cả Geese. Thế nên, Geese đã giết Jeff nhằm trừ khử trước mối đe dọa có thể ảnh hưởng tới kế hoạch của hắn khi thống trị thành phố. Tuy nhiên, hai người con của Jeff cùng với người bạn của họ, một võ sĩ Mây Thái người Nhật tên Joe Higashi, đã tham gia đấu trường này nhằm trả thù gã Geese. Và lần này, chức vô địch của Geese đang được đặt vào tình huống vô cùng nguy cấp. Thậm chí là cặp anh em và võ sĩ Mây Thái đã dễ dàng hạ gục mọi đối thủ trên đấu trường, thậm chí là cả Billy Kane. Geese muốn tận dụng cơ hội này để tiêu diệt bọn cản đường. Thế nhưng, hắn rất bất ngờ trước sức mạnh khủng khiếp của người anh cả Terry. Anh ta sử dụng lại những kỹ thuật mà trước đây người cha của mình đã sử dụng. Thế nhưng, anh ta hơn cha mình là rất thích đánh nhau và đánh bại những đối thủ mạnh hơn bản thân. Geese đã rất ngạc nhiên trước đối thủ, thậm chí còn ngạc nhiên hơn khi Terry còn sử dụng cả những tiểu xảo.
Trong cơn đau đớn vì bại trận, Geese đã bị đá văng ra khỏi đỉnh tòa tháp nơi hắn và Terry đang đấu nhau. Sau đó, Geese được cho là đã chết. Một năm sau thất bại của Geese, cả thế giới phải rùng mình khi một gã đàn ông có tên là Wolfgang Krauser đã tiếp quản đấu trường và nâng tầm quy mô giải đấu từ mức độ địa phương lên toàn thế giới. Krauser là một gã quý tộc người Đức, nhưng kỹ năng chiến đấu của hắn từ gia tộc Stroheim rất tàn khốc và nhẫn tâm. Sức mạnh của Krauser còn lớn hơn Geese nhiều lần, và kỹ thuật của gã cũng tàn khốc gấp bội phần. Krauser bắt đầu tìm kiếm kẻ đánh bại Geese Howard, nhưng không phải để trả thù mà là để thách đấu, vì Krauser rất thích vờ những kẻ yếu hơn hắn. Thế nên khi giải đấu bắt đầu diễn ra trên khắp thế giới, thì bản thân Krauser cũng bắt đầu lập kỷ lục cho riêng mình khi đã đánh bại rất nhiều võ sĩ lừng danh trên thế giới, ngày càng thụy y sức mạnh của mình cho thiên hạ. Một lần nữa, bộ ba sói đói bao gồm Terry, Andy và Joe đã thách đấu Krauser, nhưng lần này họ không còn đơn độc nữa khi mà có thêm 5 chiến binh khác từ khắp nơi trên thế giới đã tập trung lại để tranh quyền thách đấu Krauser trong trận chiến định mệnh cuối cùng. Lại một lần nữa, Terry lọt vào trận chung kết sau khi vượt qua những đối thủ khó nhằn như nhà cựu vô địch quyền Anh hạng nặng Axel Hock và cánh tay phải của Krauser, vận động viên đấu bò người Tây Ban Nha Laurent Blut. Trong trận chiến một sống một còn, Terry và Krauser thật sự đã biến đó thành một trận đấu huyền thoại. Cả hai đều có sự khéo léo, kỹ năng và thích thú khi được chiến đấu. Đó là màn đọ sức giữa hai sức mạnh vô song. Tuy nhiên, Terry đã học hỏi được rất nhiều từ những trận chiến trước và tích lũy đủ kinh nghiệm, điều mà Krauser không thu được gì khi chạm trán những đối thủ yếu thế hơn mình trước đó. Vì vậy, Krauser chỉ mãi dậm chân tại chỗ, còn Terry đã tiến bộ vượt bậc. Tiếp nhận những tinh hoa của trời đất, Terry đã sử dụng kỹ thuật tối thượng của mình và đánh bại Krauser. Như vậy, giải đấu King of Fighter thứ hai đã kết thúc, và như năm ngoái, người đứng đầu giải đấu đã thất bại và chưa ai lên nắm quyền thay thế cho đến khi... Cảm ơn các bạn đã xem phần 1 trong loạt tóm tắt cốt truyện của KOF. Nếu các bạn thấy video này hay thì cho mình một like, chia sẻ với bạn bè, và nếu chưa subscribe kênh thì bấm subscribe kênh cũng như bấm vào chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của nhóm trong tương lai. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!